Một đêm trong ca trực tại Mộc Nghĩa Trang, một người bảo vệ có dùng điện thoại cá nhân ghi lại khung cảnh bên trong để gửi cho anh rể xem, mục đích để anh ta biết được vị trí chính xác của khu vực hỏa táng. Và trong khi ghi hình, người bảo vệ có đề cập đến lý do vì sao mình không thích trực đêm, nhắc là phải đi kiểm tra trong khu vực này một mình khi trời tối. Nhưng những gì xảy ra tiếp theo nó có điều gì đó không bình thường. They turn off automatically at a certain hour. And I'll tell you right now, I'm gonna walk you through now. I have a friend that works that he would see and hear things coming from these furnaces when they're burning the bodies. So when I'm walking through here, they usually put the urns out to send to the families. So when I'm walking here at night, I walk right by these urns that they put on these tables here. And then I come down, freaking out. Không cần đi vào chi tiết, vì khi nghe đến khu vực hỏa táng, bạn cũng đủ biết nó liên quan đến điều gì rồi phải không? Một số ý kiến nói rằng, vốn dĩ là một nơi thường xuyên tiếp nhận và cũng là một thủ tục cuối cùng của một đời người, nên về cơ bản nơi này đã đủ khiến một số người cảm thấy e ngại khi phải bước vào. Nhưng có lẽ sau khi xem được video của người bảo vệ, cảm giác đó không còn mơ hồ nữa. Khi anh ta tiến sâu vào trong, nơi mà các thủ tục cuối cùng đã hoàn tất, chỉ còn chờ thân nhân đến nhận phần còn lại, thì những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Không rõ nguyên nhân vì sao cái nắp bình kia đã có thể tự di chuyển được. Điều khó hiểu hơn, nắp không di chuyển một lần, lần cuối cùng dường như nó đã nhô lên cao. Nhìn thấy tận mắt điều không thể lý giải đó, người bảo vệ đã chạy ra khỏi khu vực ấy, cho đến khi anh chạy ngang qua một gian phòng khác. Bất ngờ điều kỳ lạ này xảy ra trước mắt anh ta. Đến hiện tại, các video này của người bảo vệ vẫn đang được mọi người bàn luận khá nhiều. Với những người tin vào những điều nằm ngoài sự hiểu biết thông thường, họ cho rằng nơi đây vốn là một nơi giao thoa giữa hai thế giới, nơi khởi đầu và sự kết thúc của một đời người, nên không loại trừ khả năng điều mà người bảo vệ nhìn thấy không chỉ đơn giản là một hiện tượng vật lý, mà là dấu hiệu từ một thế giới khác, nơi vẫn còn tồn tại những điều mà con người chưa thể lý giải. Nhưng đối với những người ít tin vào yếu tố kỳ bí, họ lại nhìn nhận các sự việc hoàn toàn khác. Theo họ, sự chuyển động của chiếc nắp bình có thể là kết quả từ sự thay đổi áp suất không khí trong phòng, hoặc từ dòng khí nóng lạnh đột ngột do lò hỏa táng vừa hoạt động. Hơn nữa, góc quay, ánh sáng kém hay chất lượng camera cũng dễ khiến người xem bị ảo giác chuyển động. Suy cho cùng, mọi chuyện chỉ dừng lại ở giả thuyết, chưa có kết luận nào chắc chắn. Vậy nên từ góc nhìn của bạn, biết đâu sẽ có thêm một giả thuyết khác thuyết phục hơn. Và mình có thêm một câu hỏi vui thế này. Đặt trường hợp bạn là người bảo vệ ấy, sau khi chứng kiến tận mắt những điều kỳ lạ như vậy xảy ra, bạn sẽ phản ứng ra sao? Bỏ chạy hay sẽ tìm hiểu kỹ hơn để có thể tìm ra câu trả lời chính xác chuyện gì đang xảy ra ở đây? Vào một đêm trong khi đang ngủ thì đứa con gái nhỏ của Aliyah đột nhiên thức giấc, chạy sang phòng cô và khóc nức nở thế này. Aliyah nói rằng
Chuyện này đã diễn ra vài tuần trở lại đây, khiến cô vô cùng lo lắng, nên cô đã đưa bé đến bác sĩ và họ cho cô biết rằng đây là giai đoạn phổ biến mà hầu hết các trẻ em ở độ tuổi này thường phải trải qua. Và lần xảy ra gần nhất là đoạn ghi hình này. Khi đó Aliyah đoán rằng con gái đã mơ thấy một điều gì đó khiến nó sợ đến mức phải chạy sang phòng riêng của cô và khóc nức nở như vậy. I'm scared. Scared? Are we scared, baby? Come on, here, pickle. Come here, pickle. Come on, pickle. It's okay. There's the vent right there, baby. See? The vent pushes the door. You're fine, okay? Are you a big girl? You're scared, just remember. Baby Lenny's here, Mommy's here. We're all gonna be together in the same house. It's gonna be okay. Let's go to bed. What's wrong, Cora? Sweetie, what are you afraid of? You're scaring me, honey. I don't see anything. Cô chỉ biết rằng mục đích cô ghi lại khoảnh khắc này là để cho bác sĩ xem, nhưng trong thời gian thực, khi cô ghi hình đã có điều gì đó không bình thường xảy ra. Khi Aliyah dẫn con gái về phòng, cô đã cố trấn an bé rất nhiều để con gái có thể an tâm hơn. Nhưng dường như cô bé không chú ý vào những gì mẹ đang nói. Khi đó bé chỉ dám đứng ngoài cửa, nhìn vào phòng mình. Và ngay khi bước ra và nói mẹ không thấy gì cả, ngay lập tức các rèm cửa đang mở đột nhiên sập xuống vô cớ như vậy. Qua ngày hôm sau, để có cái nhìn thực tế và có thể hiểu rõ hơn sự thật nào đã khiến những rèm cửa đột ngột sập xuống đúng lúc đúng thời điểm như vậy, Aliyah đã cập nhật thêm một video khác thế này. You have to be physically standing by the blinds in order to close them like this. There is no wires or anything like that. There's no way this could be battery powered or anything. They just close on their own. And also, all four of them closed at the exact same time. There's no way that's possible because you have to touch it and close it like that. It's not electronic. It's not battery powered. That's not creepy. Trying my best not to freak out. Cô cho biết để có thể đóng rèm cửa xuống chỉ có duy nhất một cơ chế, đó là dùng tay, vì những chiếc rèm hoàn toàn không có cơ chế tự động hay máy móc hỗ trợ nào cả. Đó là điều kỳ lạ đầu tiên. Điều kỳ lạ thứ hai, một lần nữa, nó xảy ra đúng lúc, đúng thời điểm khi Aliyah xoay người lại phía sau. Không rõ nguyên nhân thực tế điều gì có thể khiến cánh cửa ra vào có thể di chuyển theo kiểu như vậy, vì thật sự thực tế hoàn toàn khác so với suy nghĩ ban đầu của cô. Và để chứng minh mình sai, cô đã thử làm một thí nghiệm thực tế này. So the AC was not on when the door closed. It's very loud. And you can hear it coming from the vent. The air vent could not have pushed this door closed in that other video because the air was not on, the AC was not on. Ban đầu Aliyah nghĩ rằng gió từ máy điều hòa khiến cánh cửa di chuyển đột ngột, nhưng thực tế không phải.
vì rõ là cô đã tăng hết mức để lực gió đạt đến mức tối đa, nhưng cánh cửa vẫn bất động. Vậy rốt cuộc điều gì khiến cánh cửa có thể tự di chuyển 2 lần ở 2 thời điểm khác nhau như vậy? Và sau khi ráp nối các sự kiện lại với nhau, Alia đã mơ hồ đoán rằng trong ngôi nhà này có điều gì đó không bình thường và hiện tại đang gây sự chú ý cho cô và con gái. Tuy có phần lo lắng, nhưng khi đoán được như vậy cô ấy cảm thấy an tâm hơn, vì biết được lý do con gái khóc đêm hoàn toàn không phải do tâm lý như bác sĩ đã nói trước đó. Việc đầu tiên cần làm là cô sẽ để con gái tránh xa căn phòng này, vì như thể mọi điều kỳ lạ đều xuất phát từ đây. Và cũng giống như bao video kỳ lạ khác, đến nay vẫn chưa có câu trả lời nào chính xác cho những gì đã xảy ra với Alia và con gái. Nhưng bạn nghĩ sao về trường hợp này? Bạn có nghĩ mọi chuyện chỉ là do các yếu tố vật lý xảy ra đúng lúc, đúng thời điểm, hay là có một yếu tố nào khác mà chỉ riêng bạn mới nhận thấy trong những đoạn video này? Hãy cho mình biết bạn nghĩ gì nhé! Một cô gái có tên là Charo thường hay chia sẻ các video đời thường lên trang cá nhân. Tuy nhiên, nổi lên trong số đó có một cảnh quay an ninh chứa nội dung hoàn toàn khác so với các video còn lại. Charo cho biết vào một buổi sáng ngày thứ Tư, trong khi dọn dẹp ở phòng khách, nói đúng hơn cô đang làm sạch tấm thảm trải sàn, thì bất ngờ một sự việc kỳ lạ không thể hiểu được xảy ra ngay trước mắt cô ấy thế này. Trong khi cô ấy làm sạch bên kia tấm thảm, thì bất ngờ ngay ở phía bên đây một góc thảm đột nhiên tự hắt lên bất thường. Có thể sự việc này với một số người không có gì đáng để bận tâm, bởi sẽ có nhiều cách để giải thích cho hiện tượng ấy. Nhưng với Charo thì khác. Việc tấm thảm bật lên một cách vô cớ ngay trước mắt mình như thế thật sự không bình thường. Nếu có ai đó cho rằng tấm thảm bị hắt lên là do một cơn gió từ một động cơ, ví dụ như là quạt máy, thì họ đã sai. Vì khi sự việc xảy ra, trong nhà hoàn toàn không có bất cứ một thiết bị nào có thể tạo ra một cơn gió đủ mạnh để làm cho tấm thảm bị như vậy. Đoạn video của Charo đã thu hút hơn 200.000 lượt xem, và kèm theo đó là một số người tò mò về nguồn gốc của tấm thảm kia. Vì theo một số người thì nếu Charo mua lại của một ai đó, họ đoán rất có thể tấm thảm đã có liên quan đến một điều gì đó không hay trong quá khứ. Bên cạnh đó cũng có người giải thích như muốn trấn an cô gái rằng những gì xảy ra chỉ là một sự việc bình thường của sự co giãn chất liệu mà thôi. Rất có thể Charo đang sử dụng máy hút bụi hơi nước, và cũng chính điều này làm cho các sợi vải giãn ra. Đến khi nhiệt độ lạnh dần khiến chúng co lại một cách đột ngột, đã tạo ra hiện tượng như bị ai đó hất ngược lên như thế. Một góc quay nhưng lại tạo ra đa góc nhìn từ những người xem, và bạn cũng không ngoại lệ. Bạn có nghĩ sự việc xảy ra đơn giản chỉ là một hiện tượng vật lý, hay nó có liên quan đến một điều gì khác khó lý giải hơn? Bạn nghĩ thế nào? Một đêm nọ khi vô tình nhìn ra cửa sổ, một người phụ nữ có tên là Olivia vô cùng ngạc nhiên, và cô phải nhìn kỹ lại lần 2 mới có thể xác định thật sự đang có điều gì đó ở bên kia nhà hàng xóm. Ngay lập tức cô dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc lạ ấy. Xem nha. Olivia cho biết khi đó đã hơn 9 giờ tối, khi ngoài đường các hoạt động cũng dần lắng xuống. Nhưng bên kia nhà hàng xóm dường như có điều gì đó khác lạ, như thể đó là một vệt đen không di chuyển khá lâu tại một vị trí. Olivia nói rằng lẫn trong ánh sáng đèn nhà hàng xóm là lớp sương mờ mờ, hình ảnh kia trở nên đậm nét, dễ nhìn thấy hơn. Lúc này cô ấy có thể nhận diện và đoán vệt đen kỳ lạ là một ai đó, hoặc có thể là một hình nộm của người hàng xóm. Nhưng khoảnh khắc người hàng xóm của cô bước ra, và có vẻ như anh ta cũng nhận thấy dáng người bí ẩn kia, nhưng không rõ nguyên nhân vì sao anh ấy lại nhanh chóng trở vào nhà. Olivia đoán rằng có lẽ anh ấy không muốn gặp rắc rối, hoặc cũng có thể anh đang sợ một điều gì đó ngay khi nhìn thấy.
Bất ngờ hơn, không lâu sau khi người hàng xóm trở ngược vào nhà, vệt đèn kia cũng bắt đầu di chuyển. Mặc dù khoảng cách xa, trời lại tối, nhưng cũng nhờ vào sự chuyển động bất ngờ này giúp Olivia xác định được đó là một dáng người cao lớn. Và không lâu sau khi chia sẻ đoạn video lên trang cá nhân, rất nhanh chóng nó đã thu hút hơn 2 triệu lượt xem và có rất nhiều bình luận yêu cầu Olivia cập nhật thêm bối cảnh. Và để đáp lại, cô ấy đã chia sẻ thêm video này, mục đích để nói thêm về những điều mà nhiều người xem đang thắc mắc. Okay guys, my neighbors aren't home, but as you can see, there's no Halloween decoration. So, it wasn't that. Như đã nói trên, ban đầu Olivia nghĩ rằng bóng đen kỳ lạ được tạo ra bởi một hình nhân hoặc một điều gì đó tương tự. Nhưng trên thực tế không có bất cứ thứ gì ở khu vực từng xuất hiện điều kỳ lạ như đêm hôm trước. Cá nhân Olivia thì vẫn chưa tìm ra câu trả lời. Nhưng với một số người xem thì cho rằng khả năng cao đó là một người khoác lên mình một bộ quần áo hóa trang nhằm mục đích trêu đùa người đối diện. Và cũng rất có thể chính người hàng xóm của cô đã nhận thấy ngay từ đầu, vì anh ta đứng khá gần dáng người kia nên đã nhanh chóng trở vào nhà như một phản xạ tự nhiên nhằm đề phòng. Tuy nhiên bên dưới phần bình luận cũng có nhiều người cho rằng vệt đèn trong video không đơn giản chỉ là một trò đùa hay một ai đó đang hóa trang, vì dáng người kia cao bất thường và chuyển động có phần cứng đờ, không giống người bình thường. Thậm chí có một vài ý kiến còn cho rằng hình dáng lạ chỉ xuất hiện khi có lớp sương mờ và ánh đèn vàng hắt ra, điều mà họ tin có thể là dấu hiệu của một hiện tượng khó lý giải. Dù thế nào đi nữa, đến nay vẫn chưa có bằng chứng nào khẳng định vệt đèn đó chính là người thật hay là thứ gì khác ngoài hiệu ứng ánh sáng và sương mờ. Nhưng còn bạn nghĩ sao về đoạn video này? Hãy cho mình cùng biết nhé! Trước khi camera an ninh bắt được một thứ gì đó rất lạ trước cửa quán, các nhân viên làm việc bên trong quán rượu Cheltenham nói rằng họ đã từng chứng kiến các hoạt động lạ xảy ra. Tuy không thường xuyên, nhưng họ cảm thấy không được thoải mái. Đôi khi là những sự rơi rớt khó hiểu trong quán. Thậm chí người quản lý Rob Sander cũng nói rằng thỉnh thoảng chính mình cũng được trải qua những cảm giác khó tả khi là người cuối cùng rời khỏi quán. Câu chuyện của ông càng được chú ý sau khi ông nói rằng mình đã vài lần nhìn thấy một cậu bé trai tầm khoảng 10 hay 11 tuổi gì đó đi ngang qua khu vườn bên cạnh mỗi khi ông chuẩn bị đóng cửa để về nhà. Đỉnh điểm của sự việc là vào một đêm tháng 10 khi trong quán vẫn còn một vài vị khách, nhưng lúc này camera an ninh bên trong đã vô tình bắt được một điều mà trước đó họ đã nghe qua từ người quản lý. Lúc bấy giờ đã hơn 11 giờ đêm và trước khi có một người bước vào cửa chính, đã có một thứ gì đó được nhìn thấy đang di chuyển từ phải sang trái và dần biến mất trong góc khuất. Không phải một mà nhiều người xem nói rằng hình ảnh mơ hồ kia trông rất giống một cậu bé. Chi tiết này khiến họ liên tưởng đến câu chuyện của Sander, người quản lý, khiến cho câu chuyện của ông càng trở nên dễ hình dung hơn. Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình hay tin tuyệt đối vào những lời kể nghe có vẻ như là một trải nghiệm thật kia. Một số người cho rằng hình ảnh mơ hồ thoáng qua kia trên thực tế chỉ là phản chiếu của một người đi qua trước cửa quán, và vì họ đi vào góc khuất nên camera chỉ có thể quay được hình ảnh phản chiếu của họ trên kính, và kết quả cho ra như bạn đã thấy trên video. Cũng có thể do góc quay xa kèm theo chế độ Night Vision của camera nên hình ảnh đó trông giống như một đứa bé mà thôi.
Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Liệu đó có phải chỉ là một người tình cờ đi ngang qua phản chiếu trên kính, hay câu chuyện của người quản lý và hình dáng mơ hồ này là một? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.